Rồi hôm nay nhà mình mua thêm 30 cây mua sa khin trồng thêm cả nhà. Ở sau có mấy chục cây sầu riêng rồi, bây giờ mình trồng thêm. Đó, nè mình đang lựa nè. Đó, đem ra sao trồng từ từ ha, mấy cái clip mấy cái mô thì ba mình đào hết rồi. Đó, sầu riêng mua sa khin gốc đẹp lắm ha cả nhà. Này gốc to bự lắm á nha. Đó, gần bằng cùng tay á. Đó, cái bo nhìn thấy đẹp không? Bây giờ lựa chiếc ra sao, thằng đem ra sao cái sầu vườn trồng ha. Cái bo thẳng thẳng cao cao nè, đẹp nè, được. Đó, bên đây thì cây này của mình nó cũng cao rồi, sắp có trái cả nhà ơi. Cây này trồng cũng lâu rồi, cái này ghi 6 ha. Ở trước mấy cây trước nhiều lắm luôn. Mình bỏ mất một ít mít rồi, bỏ hết 100 mấy chục cây mít luôn rồi mình trồng sầu riêng ha. Mít mình thu hoạch cũng nhiều mùa rồi, bây giờ mấy cái mít một số cây nó cũng già nó lão cả nhà ơi. Đây, đây một cây của mình ở này, cái cây này cũng cái cây này 7-8 tháng này cả nhà. Đó. Đất mình ở đây thì đất mình có đào cái mương nuôi cá ha. Nên cái đất của mình khá cao nên mình cũng không có cần đắp mô nhiều. Đó. Bên đây một cây nữa nè. Đó. Bên đây một cây nữa cả nhà. Cây này hôm trước nó bị bụi chuối chèn bên ha. Rồi mình mới đào bụi chuối mình dời đi. Nên nó bị một bên nó thiếu nắng hết nè cả nhà. Đó, ở trước này trồng ít nhưng bờ phía sau nhiều lắm luôn. Mấy cái cây có trái ở bờ trước ha. Này mình đầu tư mình trồng thêm thôi. Đó, nhìn thấy êm cả nhà. Gốc to to nó mỗi cây nặng lắm, nặng luôn á. Rồi, để gần đây nè. Ngồi xuống đây, ngồi xuống mới thấy cái cảnh đẹp đây. Chỉ ngồi đây nè. Ngồi đây chắc vòng tròn luôn coi, cho anh em coi coi. Ngồi xuống, ngồi xuống, ngồi xuống, ngồi xuống. Rồi quay mặt ra.